Vương mẫu nương nương hay chính là Tây Vương mẫu trong hệ thống thần thoại Trung Quốc, người đứng đầu các tiên nữ cai quản việc hôn nhân, sinh sản, thưởng phạt, bệnh tật, tuổi thọ của các nữ thần. Bà là vị thần sau bản cổ thời thượng cổ, nữ thần đồng hành cùng sáng tạo thế giới có quyền với vạn vật. Trong đạo giáo, Tây Vương mẫu còn được gọi là Giao Trì Kim Mẫu, người kết đôi với Đông Vương Công. Cái tên Tây Vương mẫu xuất hiện sớm nhất trong Sơn Hải Kinh, Đại Hoan Tây Kinh, có hình dạng bán thú, cai quản các vị thần phụ trách bệnh tật sinh tử. Theo sách Mục Thiên Tử Truyện, thời Tiền Tần, Tây Vương mẫu có quyền hạ ban họ mệnh cho con người, khiến cho con người trường sinh bất tử. Còn trong Sử Ký, Chuẩn Nam Tử, Hán Thư hoặc các tác phẩm văn học, hình dạng của Tây Vương mẫu cũng có nhiều dị bản, từ vị nữ thần có quyền ban trường sinh bất lão đến một vị thần có sức mạnh toàn năng. Theo Thần Dị Kinh ghi chép lại, Tây Vương mẫu sống tại Giao Trì ở núi Côn Lôn. Thời Lũng Phổ, đạo giáo tôn Tây Vương mẫu là vị thần tôn quý, xếp bà là một trong 7 vị thánh. Vào thời Minh Thanh, Tây Vương mẫu và Ngọc Hoàng Đại Đế được miêu tả là vợ chồng. Tổng hợp theo các sách cổ và truyền miệng, truyền thuyết dân gian cùng đạo giáo đã ghi chép rất rõ ràng về tiền kiếp và cuộc đời của Tây Vương mẫu. Thời kỳ hỗn độn, khi chưa có trời đất, chưa có vạn vật trên thế giới, khi chỉ có long tộc sống trong hỗn độn, tồn tại được nhờ hút hỗn nguyên âm dương khí từ từ lớn lên. Long tộc thường xảy ra các cuộc giao tranh, cuối cùng ứng long chiến thắng, sinh ra trứng rồng. Về sau hóa thành bản cổ đầu rồng thân rắn. Bản cổ sau khi dùng sức chống trời đã sức cùng lực kiệt mà chết, cơ thể hóa thành núi non sông hồ, nguyên khí hóa thành nguyên linh khí bay lượn lơ lửng trong không khí, kết hợp với một nguyên linh khí khác của long tộc, được gọi là Thái Nguyên Thánh Mẫu. Theo ghi chép trong Trẩm Trung Thư, Thái Nguyên Thánh Mẫu là vợ của bản cổ, hai bọn họ cùng nhau tạo ra Kim Quy Ngọc Điệp và tu luyện cả 100 triệu năm. Trong thời gian đó, cũng có rất nhiều trứng rồng được sinh ra, từ đó xuất hiện những người đầu tiên trong bộ lạc long tộc. Nữ oa được sinh ra trong bộ lạc toại nhân, cũng là đầu dần thân rắn. Nữ oa có khả năng hô mưa gọi gió, linh khí dạo chơi khắp đất trời. Khi bay lượn trong vũ trụ, nữ oa gặp được 3 linh khí giống mình, họ tụ tập lại với nhau và cùng tu luyện ngộ đạo. Sau này gặp được nguyên linh khí của bản cổ và Thái Nguyên Thánh Mẫu, hai người đã chia linh khí của mình cho 4 người, giúp tu vi của họ ngày càng nâng cao. Người lớn nhất là Hồng Quân Lão Tổ, thứ hai là Hỗn Côn Tổ Sư, thứ ba là Nữ Oa, cuối cùng là Lục Áp Đạo Nhân. Sau đó thì 4 người họ tách nhau ra tu hành. Nữ oa được thừa hưởng nguyên linh khí Thái Nguyên Thánh Mẫu đã tạo ra loài người và dạy cho con người cách sinh tồn. Bản cổ và Thái Nguyên Thánh Mẫu khi truyền thụ linh khí cho 4 người, đồng thời cũng trao Kim Quy Ngọc Điệp cho họ. Kim Quy Ngọc Điệp do long hồn hóa thành, cũng có thể hiểu theo nghĩa là con của bản cổ và Thái Nguyên Thánh Mẫu. Kim Quy Ngọc Điệp tích tụ hỗn khí âm dương trong 100 triệu năm, lại tu hành tiếp dưới trướng của Hồng Quân Lão Tổ thêm 100 triệu năm nữa, hóa thành một cặp nam nữ đồng tử phụ tá bên cạnh Hồng Quân Lão Tổ. Đồng tử nam có ngộ tính tu hành rất cao, lại có ý chí thống lĩnh chúng sinh trong trời đất, nên đã rất nỗ lực tu hành hỗn nguyên ngộ thiên chính dương khí, để về sau làm chủ tam giới chúng thần. Đồng tử nam chính trực kiên định, thích diệt ác trừ gian hành thiện, cảnh báo phúc họa hung cát. 180.000 năm sau, nam đồng tử rời khỏi Hồng Quân Lão Tổ, tiếp tục đến núi Cô Lôn tu hành, sau này trở thành Đông Vương Công. Trong thời gian này, long hồn của Đông Vương Công xuống trần gian chuyển thế thành Hiên Viên Hoàng Đế. Trong trận chiến Sibiu, Trẩm Trung Thư ghi chép, Tây Vương mẫu cho Cửu Thiên Huyền Nữ giúp Hiên Viên chiến thắng, thống nhất toàn Cửu Châu, thống lĩnh long tộc, thần tộc và nhân tộc, đạt được vạn thế tu vi. Sau khi linh hồn của Hiên Viên Hoàng Đế quay về, Hồng Quân Lão Tổ sắc phong làm Hạo Thiên Thượng Đế và kết duyên cùng Tây Vương mẫu, hai người cai quản trái đất vạn vật. Theo Đông Phổ đạo giáo luận ra Nguyên Thủy Thượng Chân Trùng Tiên Ký, Tây Vương mẫu và Đông Vương Công do bản cổ và Thái Nguyên Thánh Mẫu sinh ra. Đông Vương Công còn được gọi là Phù Tang Đại Đế. Hai người sinh được 7 nàng tiên nữ là Long Cát, Bạch Liên, Vân Hoa, Thập Nhị Khê Nữ và nhận 32 tiên nữ làm con nuôi. Đông Vương Công được Hồng Quân Lão Tổ giúp đỡ. Trong 200 triệu năm, chân thân nằm trong Lăng Tiêu Điện tại tầng thứ 33 Trùng Thiên, cơ thể đầu thai chuyển thế vào luân hồi, trải qua hơn 1.700 kiếp mới được sắc phong làm Ngọc Hoàng Đại Đế. Chi tiết mời xem lại tập về Ngọc Hoàng Đại Đế. Cùng Vương Mẫu Nương Nương cai quản tam giới chúng sinh, thiết lập quy tắc nghiêm ngặt, xây dựng thể chế tam giới. Vương Mẫu Nương Nương nắm thuật trường sinh. Trong vườn bản đào có một cây mọc hơn 9.000 cành, ai ăn được bản đào sẽ kéo dài tuổi thọ. Mỗi năm vào ngày 3 tháng 3 âm lịch, Tây Vương Mẫu sẽ tổ chức hội bàn đào, mời chúng tiên trong 3 cõi đến thưởng thức. Đây là ngày hội lớn nhất trong tam giới. Câu chuyện về hội bàn đào cũng được nhắc đến trong Tây Du Ký. Trong truyền thuyết dân gian, cháu gái của Vương Mẫu Nương Nương là Thiên Tôn Nương Nương, là nữ thần phụ trách việc dệt mây tạo sương mù. Nhân vật này ghi chép trong Thiên Cung Thư Sử Ký là chức nữ đã tự ý hạ phàm dạo chơi ở nhân gian và kết duyên với một người phàm trần tên là Ngưu Lang, sinh ra một nam một nữ, có cuộc sống hạnh phúc dưới trần gian. Vương Mẫu Nương Nương đã sai thiên binh thiên tướng đến bắt về trời để chịu tội. Ngưu Lang đưa 2 con cưỡi bò đuổi theo. Để bảo vệ tôn nghiêm luật lệ thiên đình, Vương Mẫu Nương Nương đã tháo châm cài vạch một đường trên bầu trời tạo ra giải thiên hà. Hai người bị ngăn cách chỉ có thể đứng ở hai bờ nhìn nhau. Ngưu Lang đứng ở một bên bờ thiên hà, kiên trì ngày đêm chờ đợi đã cảm động Vương Mẫu Nương Nương, nên bà đã ban phát ân huệ
cho phép hai người mỗi năm được gặp nhau một lần vào ngày Thất Tịch mùng 7 tháng 7 âm lịch. Hình dạng của Vương Mẫu Nương Nương được mô tả từ thời Tiền Tần là một vị đại thần nửa người nửa thú, biến thành Tây Vương Mẫu có quyền cai quản phúc họa hung cát, cũng là Vương Mẫu Nương Nương có quyền trong hôn nhân và sinh tử. Sau đó dần hình thành hình tượng người mẹ trong dân gian, từ từ đi vào tín ngưỡng và xã hội. Những truyền thuyết và ghi chép về nhân vật này có rất nhiều, mỗi bên đều có cách giải thích riêng hợp lý. Cho dù là giải thích kiểu gì thì cũng đều thể hiện sự tôn kính và sợ hãi của con người. Nguồn gốc của hình tượng Vương Mẫu Nương Nương hiểu đơn giản là do rồng sinh ra bản cổ kết hợp với Thái Nguyên Thánh Mẫu sinh ra Kim Quy Ngọc Điệp. Kim Quy Ngọc Điệp hóa thành cặp nam nữ đồng tử đi theo Hồng Quân Lão Tổ tu hành ngộ đạo. Sau đó cặp nam nữ đồng tử đến Côn Lôn tu hành thành Giao Trì Kim Mẫu, giúp đỡ nam đồng tử Đông Vương Công chuyển thế thành Hiên Viên Hoàng Đế, thống lĩnh tam giới, đạt được danh hiệu Hạo Thiên Thượng Đế. Hai người kết hợp thành phu thê cai quản tam giới chúng sinh, từ đó tam giới là truyền nhân của rồng. Bạn biết thêm gì về nhân vật Vương Mẫu Nương Nương? Hãy bình luận cho mình biết nhé.